Chào các bạn, video này Liệu sẽ giới thiệu cho bạn một mẫu móc khóa máy bay cũng như là quá trình nhận đơn, sản xuất và khâu đóng gói như thế nào đối với chiếc đơn 500 máy bay móc khóa như thế này. Và trên màn hình của các bạn là một mẫu móc khóa chuyên biệt, nó có logo trên màn hình của cái máy bay là chữ HPH. Đó. Thì cấu trúc của máy bay là làm sao thiết kế cho có cái cánh máy bay này, có những ô thông gió này, cái đuôi máy bay, và trên máy bay phải thể hiện cái logo của công ty. Logo các bạn thấy là chữ HPH, nhưng mà yêu cầu logo lên trên máy bay là phải thêu. Thì sau một quá trình mình tuyển thợ gia công cho cái mẫu móc khóa này, mình tuyển là 30 thợ và test lại chỉ còn có 8 thợ để sản xuất cái mẫu móc khóa máy bay này trong vòng 1 tháng với số lượng là 500 cái. Thì khi test mẫu rồi thì các bạn móc bằng len baby và móc cũng quen tay, cho nên là các bạn móc rất là nhanh. Tại vì cái chát này nó không khó, yêu cầu độ khó của cái chát này là phải móc chặt tay. Rồi thì cái mẫu móc khóa này rất là hay ở chỗ là cái logo mình thiết kế nổi lên trên mặt đó, và thiết kế những cái đường viền nó sắc sảo và nó nổi lên. Toàn bộ mẫu này là đều là thêu các bạn, cho nên là mình tuyển thợ ở giai đoạn làm cái mẫu móc khóa này, tuyển lọc thợ rất là nhiều. Đó, các bạn thấy là những chiếc cánh, những chiếc đuôi và những cái logo thiết kế rất là sắc sảo. Mẫu máy bay này có chiều dài là 9 cm và độ cao, độ mập của máy bay là 5 cm. Rồi các bạn thấy là những cái sản phẩm phải thiết kế đồng nhất về kích thước. Đó, thì khi 5 cái máy bay ra đời thì ở sau cái quá trình sản xuất này là cả một ekip. Đơn này mình nhận nói chung là cũng gấp, và cái yêu cầu đặc thù là phải một cái cũng như là 500 cái phải bằng nhau, bằng một cái rập hết, cái thước như nhau, chất lượng như nhau, và cái thêu chữ logo phải như nhau luôn. Đó, thì đây là đã thành phẩm nên mình chụp hình đóng gói rồi, thì mình sẽ nói cơ duyên chút xíu và quá trình sản xuất của cái mẫu móc khóa này để các bạn tham khảo. Sau này mình cần những cái sản phẩm để tặng khách hàng thì mình có thể liên hệ qua Liễu nha. Rồi thì nói đến quy trình khâu hoàn thiện thì bình thường là mình có một cái xưởng lớn ở Đồng Nai, thì mình những cái sản phẩm nào dễ và số lượng lớn thì mình đưa cho cái bộ phận của Đồng Nai họ sản xuất. Còn đây là cái mẫu này nó rất khó. Cái khâu thêu mình chỉ tuyển được có 2 bạn thêu thôi, đó là bạn thiết kế mẫu và một bạn nhân viên kỹ cựu của mình. Đó, thì trong quá trình sản xuất thì dễ, nhưng mà trong quá trình mà lắp ráp thì mình chỉ lắp ráp tại cái phòng kỹ thuật, phòng ra mẫu của mình đó. Như lúc video mình có giới thiệu là các bạn chỉ có 6 bạn làm bên bộ phận là lắp ráp, khâu và hoàn thiện. Thì tại cái vị trí cái phòng làm việc là phòng ra mẫu của Liễu đó, thì yêu cầu toàn bộ nhân viên là phải làm việc tại đó để mình giám sát 6 cái khâu hoàn thiện, từ khâu nhồi gòn, khâu ráp, thêu logo, gắn móc khóa. Đó là những cái khâu cực kỳ quan trọng mà mình không thể để cho các bạn gia công tại nhà, hoặc các bạn là gia công đại trà tại cái xưởng của mình. Xưởng của mình thì có cái bạn quản lý giám sát, còn Liễu thì ở phòng làm việc mẫu, ở văn phòng, cho nên là yêu cầu toàn bộ cái lô hàng này mình phải khâu ráp, phải trang trí trực tiếp tại văn phòng của Liễu để mà mình giám sát toàn bộ 24/24. Thì 6 người ráp 500 máy bay này trong vòng 4 ngày liên tục các bạn. Cái móc nó không lâu, nhưng mà cái quy trình mà thêu và khâu ráp cực kỳ lâu luôn. Rồi đến cái công đoạn mà bỏ bọc này thì đơn giản rồi, nhưng mà mỗi cái bỏ bọc là mỗi bạn phải kiểm rất là kỹ, có từng cái cánh, từng cái logo, từng cái đường viền, xem thử là đã đúng
quy chuẩn chưa, đã đúng kích thước chưa, và có cái nào là khâu nó bị lỏng lẻo thì mình sửa lại. Đó, các bạn vừa bỏ bọc, vừa kiểm đếm và vừa kiểm tra chất lượng luôn. Đó. Thì toàn bộ chiếc đơn này phải làm việc trực tiếp tại văn phòng để mình giám sát tất cả các khâu 24/24. Trong quá trình làm thì mình đều có camera quay lại, và lâu lâu mình có quay video để check lại cái quy trình sản xuất, để có lỗi chỗ nào là mình chỉnh sửa các bạn chỗ đó liền. Tại vì đơn này thật sự là mình sản xuất, mình nhận đơn là 30 ngày nhưng mà sản xuất chỉ có 20 ngày thôi, để mình còn khâu ráp nữa, cho nên là quá trình sản xuất gấp, nhanh và thợ phải chuyên để mà mình ra được những cái sản phẩm mà ưng ý. Và 10 cái như một, 500 cái cũng như một, là như vậy đó các bạn. Đó, thì đây là quy trình đóng gói của mình và đã xong thành phẩm rồi đây các bạn. Mình rất là ưng ý cái logo và cũng như là cái màu sắc của cái máy bay này. Cái chị sếp của công ty này đặt á, là cái logo của chị có màu vàng, và trên logo màu vàng đó nó có điểm một chút màu kem và màu xanh, y chang như cái mẫu móc khóa máy bay mình thiết kế luôn. Và cái áo thương hiệu cũng là màu vàng, nên là khi mình nhận chiếc đơn này mình thấy hay lắm, mình cảm thấy mình thích thì mình mới nhận thiết kế. Ở cái bên thiết kế nó hay lắm các bạn. Khi mà mình thả hồn được thì mình mới ra được sản phẩm, nhưng mà để ra được sản phẩm thì mình phải thích thì mình mới ra được cái sản phẩm đó. Cho nên là về khâu nhận thiết kế, các bạn hỏi là mình nhận thiết kế trong bao lâu, thì mình cứ cho tối đa là 15 ngày. Nhưng mà những cái mẫu nào mình vừa nhìn vào mình cảm thấy thích cái ý tưởng của khách hàng đưa ra, mình cảm được cái ý tưởng đó, thì mình ra được sản phẩm rất là nhanh, và ra được cái chat cũng cực kỳ là hợp lý và lẹ nữa. Rồi thì đến khâu kiểm đếm và đóng gói cũng là Liễu trực tiếp giám sát luôn các bạn, không để lơ là một khâu nào. Tại vì cái này là đếm từng sản phẩm một, cho nên là rất dễ lộn khi mình đếm số lượng lớn cả 500 cái. Cho nên bắt buộc chị quản lý của mình bắt chị đếm đi đếm lại 3 bận để nó mới ra được đúng cái số lượng mà không có bị sai sót một chút nào. Chứ thường là mình đi xỉ là mình đóng gói là một bịch là 10, cho nên là mình đếm rất là nhanh. Còn cái này là khách yêu cầu mình là đóng gói mỗi bịch một sản phẩm thôi, cho nên khâu kiểm đếm cũng cực kỳ quan trọng đó các bạn. Đó, thì khi hoàn thiện sản phẩm thì nó sẽ ra như thế này các bạn ha. Rồi, thế là mình đã xong cái video giới thiệu mẫu móc khóa máy bay của công ty có logo là HPH. Rồi, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. Liễu sẽ chia sẻ thêm một số những đơn hàng gọi là Liễu thích, đặc biệt là ưu ái, và Liễu sẽ ghi hình lại những cái video đó để cho các bạn có thể xem tham khảo, cũng như là quy trình sản xuất đóng gói của bên Liễu như thế nào, cơ duyên để mình nhận những chiếc đơn mà mình yêu thích, và mình thả hồn được vào những cái sản phẩm để mình ra chat, ra mẫu, ra hướng dẫn cho từng thợ và cách để mình quản lý như thế nào. Rồi Liễu bye bye các bạn nha, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.